Chào mừng các bạn đến với kênh Hina Handmade của mình. Hôm nay chúng ta sẽ cùng làm con ma Scooter như này nhé. Chúng ta sẽ làm hình này để trang trí vào dịp Halloween. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm. Chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật với 6 mũi móc đơn. Hàng số 2 chúng ta sẽ móc các mũi tăng vào các chân mũi này. Sang hàng số 3 chúng ta sẽ móc chân mũi đầu là một mũi móc đơn, chân mũi tiếp theo là một mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại cụm một mũi móc đơn, một mũi tăng thêm 5 lần nữa. Sang hàng số 4, chân mũi đầu chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn, chân mũi tiếp theo một mũi tăng. Hai chân mũi tiếp theo là 2 mũi móc đơn. Chân mũi tiếp theo một mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại cụm 2 mũi móc đơn, một mũi tăng thêm 4 lần nữa. Còn lại một chân mũi cuối chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào đây. Sang hàng số 5 chúng ta sẽ móc cụm 3 mũi móc đơn và một mũi tăng cho đến hết hàng. Sang hàng số 6, hai chân mũi đầu chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn. Chân mũi tiếp theo một mũi tăng. Bốn chân mũi tiếp theo chúng ta móc 4 mũi móc đơn. Chân mũi tiếp theo một mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại cụm 4 mũi móc đơn, một mũi tăng thêm 4 lần nữa. Hai chân mũi cuối chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn. Kết thúc hàng 6, chúng ta sẽ có 36 mũi móc đơn ở mỗi hàng. Từ hàng số 7 đến hàng số 11 thì chúng ta đều móc các mũi móc đơn vào các chân mũi này. Chúng ta sẽ gặp nhau tại mũi cuối của hàng số 11 các bạn nhé. Đây là mũi cuối của hàng số 11. Chúng ta sẽ bắt đầu móc sang hàng số 12. 9 chân mũi đầu chúng ta sẽ móc 9 mũi móc đơn. Tại đây chúng ta sẽ lên 5 bính. Chúng ta sẽ móc một mũi chuột vào hai cái dây như này, hai dây để làm phần tay. Chúng ta sẽ gặp một cánh tay như này. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục móc các mũi móc đơn vào đây. Chúng ta sẽ móc 18 mũi móc đơn vào 18 chân mũi tiếp theo. Đây là mũi thứ 18 này. Chúng ta sẽ lên 5 bính. Và cũng trượt vào hai cái dây như này. Hai dây tại mũi thứ 18 này. Chúng ta sẽ làm mũi trượt vào đây. Chín chân mũi còn lại chúng ta sẽ móc 9 mũi móc đơn. Từ
từ hàng số 13 đến hàng số 16 thì chúng ta cũng móc các mũi móc đơn vào các chân mũi thôi. Tổng cộng mỗi hàng sẽ có 36 mũi móc đơn. Chúng ta sẽ gặp lại nhau tại mũi cuối của hàng số 16 các bạn nhé. Đây là mũi cuối của hàng số 16. Chúng ta sẽ sang hàng số 17. Hàng số 17 thì chúng ta chỉ móc vào cạnh sau của chân mũi thôi. Chúng ta chỉ móc vào cạnh sau này thôi. Những cạnh sau như này. Chúng ta sẽ móc 36 mũi móc đơn vào đây. Kết thúc hàng số 17 chúng ta sẽ tiến hành gắn mắt luôn. Chúng ta sẽ gắn mắt ở hàng thứ 9 và hàng thứ 10. Hai mắt thì sẽ cách nhau 4 cái mũi như này. Sang hàng số 18 thì chúng ta sẽ móc các mũi giảm vào các chân mũi này. Tổng cộng sẽ có 18 lần giảm. Sang hàng số 19 thì chúng ta cũng móc các mũi giảm vào các chân mũi này. Tổng cộng sẽ có 9 lần giảm. Sau khi móc xong hàng số 19 thì chúng ta sẽ tiến hành nhồi len vào trong này. Sang hàng số 20 chúng ta sẽ móc cụm một mũi móc đơn và một mũi giảm 3 lần. Tại chân mũi cuối chúng ta sẽ trượt vào chân mũi đầu tiên và để lại một đoạn len. Chúng ta sẽ dùng kim khâu len để thắt cái vòng tròn này lại. Bây giờ chúng ta sẽ gắn len vào mũi FLO này. Chúng ta sẽ lên một bến. Tại chân mũi đó chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. 3 chân mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc 3 mũi kép. Tại chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Và tại chân mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi trượt. Chúng ta sẽ lặp lại cụm một mũi nửa kép, 3 mũi kép, một mũi nửa kép và một mũi trượt thêm 5 lần nữa. Tại chân mũi cuối chúng ta sẽ trượt vào mũi đầu tiên. Và để lại một đoạn len.
Chúng ta sẽ giấu đoạn len thừa này đi. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần lưỡi. Chúng ta sẽ dùng một đoạn len màu hồng. Chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật với 4 mũi móc đơn. Sang hàng số 2 và hàng số 3, chúng ta móc các mũi móc đơn vào các chân mũi này. Sau khi móc xong hàng số 3, chúng ta sẽ tiến hành khâu vào. Chúng ta sẽ dùng một sợi len màu đen để tạo phần miệng. Phần miệng sẽ gồm độ rộng 4 mũi móc. Đây là chúng ta đã làm xong ma Halloween như thế này. Chúng ta có thể làm thêm phần mũ để trang trí thêm. Chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật với 5 mũi móc đơn. Tại hàng số 2 và hàng số 3 thì chúng ta cũng đều móc các mũi móc đơn vào các chân mũi này. Tại hàng thứ tư, chúng ta sẽ móc chân mũi đầu là một mũi tăng. Chân mũi cuối chúng ta sẽ móc 4 mũi móc đơn. Hàng số 5 chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn vào các chân mũi, tổng cộng có 6 mũi móc đơn. Sang hàng số 6, chúng ta sẽ móc cụm một mũi móc đơn và một mũi tăng 3 lần. Sang hàng số 7, chúng ta sẽ móc các chân mũi là các mũi móc đơn, tổng cộng có 9 mũi móc đơn. Sang hàng số 8, chúng ta sẽ móc cụm 2 mũi móc đơn và một mũi tăng cho đến hết hàng. Sang hàng số 9, chúng ta sẽ móc các chân mũi là các mũi móc đơn, tổng cộng có 12 mũi móc đơn. Sang hàng số 10, chúng ta sẽ móc cụm 3 mũi móc đơn và một mũi tăng 3 lần.
Sang hàng số 11 chúng ta sẽ móc các chân mũi là các mũi móc đơn. Tổng cộng có 15 mũi móc đơn. Tại móc cuối của hàng số 11 thì chúng ta sẽ tiến hành đổi lên. Sang hàng số 12 chúng ta sẽ móc cụm 4 mũi móc đơn và 1 mũi tăng 3 lần. Sang hàng số 13 thì chúng ta sẽ đổi lên. Chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn và các chân mũi, tổng cộng có 18 mũi móc đơn. Chúng ta cắt lên đây đi. Sang hàng số 14 thì chúng ta sẽ móc các chân mũi là các mũi tăng, tổng cộng có 18 lần tăng. Tại móc cuối của hàng số 14 thì chúng ta sẽ chừa vào chân mũi đầu tiên và để lại một đoạn len dài để khâu vào hoa Halloween. Đây chúng ta sẽ khâu vào phần này, khâu như này. Nếu muốn chúng ta sẽ khâu vào phần trên như này. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong ma Halloween như này. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.